ai cũng có một miền quê cổ tích của riêng mình, ấy là quê hương, nơi ta sinh ra, nơi ươm dưỡng để ta lớn lên bay xa đến chân trời ước mơ. Miền cổ tích ấy trong tôi có cánh đồng trải dài bất tận, có chú trâu thong thả gặm cỏ, có cánh diều trao nghiêng cùng chúng bạn, có tiếng trống 30 vọng vang từ lịch sử. Miền cổ tích ấy cứ hằn sâu trong ký ức, cứ khắc khoải, thôi thúc trong những câu ca nặng nghĩa, nặng tình của người dân quê tôi. Để dẫu đi xa, cũng cứ thăm thẳm một tình yêu diệu vợi với quê hương, mảnh đất thanh chương, nặng nghĩa, nặng tình. Quý vị và các bạn, ca khúc Nghĩa tình Thanh Chương được nhạc sĩ Xuân Hòa phổ nhạc từ bài thơ cùng tên của tác giả Nguyễn Đình Trường, một người con của mảnh đất Thanh Phong, Thanh Chương đang sống và làm việc xa quê. Ngay từ những giai điệu đầu tiên của ca khúc đã mở ra trước mắt người nghe một sự mừng vui, ngỡ ngàng, một tâm trạng phơi phới của tác giả. Người Thanh Chương đi xa nay trở về, đường về với quê không đỏ ngang cách trở, gập ghềnh khó đi, mà ngược lại, đã có cây cầu thênh thang vượt qua mọi khoảng cách, không gian và thời gian. Dẫu ở muôn phương, nhưng có ngái ngôi chi để mà nỏ về. Sông răng xuôi về sông Lam, để anh lên đo rạng, để em xuống chợ Côn. Bát nước chè xanh đong đầy nỗi nhớ, để nhụt càng mặn càng đậm tình quê hương. Để con gái Thanh Chương chúng nghĩa chúng một điệu hò mênh mang, tác giả cứ thế để cho tâm hồn mình rộng mở, để nghĩ về quê hương, nghĩ về những người con Thanh Chương cùng cảnh ngộ xa quê. Dù đang vất vả mưu sinh hay đã thành đạt nơi xứ người, thì trong ký ức, trong sâu thẳm cũng khát khao đến cháy bỏng, nỗi niềm ao ước được trở về, được tắm gội trong bầu không khí yên bình, dân dã và thân quen đến từng bờ tre, gốc rạ, từng tên đất, tên làng, được thấy mình trở lại thơ bé trong tình cha, nghĩa mẹ, tình làng, nghĩa xóm. Máu trong huyết quản rì rào tiếng gọi trở về với máu thịt đã sinh ra ta rằng đất Thanh Chương mần răng mà quên được. Đất Thanh Chương vẫn vẹn nguyên hương vị quê nhà để ai đi xa cũng nhớ. Nhưng đất Thanh Chương cầu đã nối đôi quê. Đường thênh thang rộng mở, nhà máy đã mọc lên để người Thanh Chương có thể tô đẹp thêm mảnh đất nơi mình chôn nhau cắt rốn. Thơ Nguyễn Đình Trường giản dị, mộc mạc với những lời thơ tưởng chừng như không chút trau chuốt, cứ thế chạm vào lòng người, nghe cái tình quê sâu lắng. Tác giả viết cho mình, cho tỏa lỗi yêu quê, lại vừa như viết cho người, cho đồng hương, cho quê. Có lẽ chính vì điều đó mà nhạc sĩ Xuân Hòa đã đồng cảm để nghĩa tình Thanh Chương được bật lên thành giai điệu ấm áp đến vậy. Tôi nghe được cái bài hát tức là Nghĩa tình Thanh Chương thì tôi cảm thấy cái
chán chừa cái tình cảm của những người đi xa, dù ở trong nước hay nước ngoài, thì đã đưa cái tâm huyết của mình, đưa cái nguyện vọng của mình và đưa cái tỷ lực của mình về để xây dựng quê hương, cho quê hương ngày càng giàu đẹp. Thì tôi nghe bài hát này tôi rất cảm động. Mặc dù là những người đang sống ở quê, nhưng tôi cảm thấy những người xa quê đã và đang có những tâm niệm, đang có những tinh thần, đang có những tình cảm rất lớn lao về để mục đích xây dựng quê hương ngày càng đổi mới. Em không phải là người thanh chương, nhưng mà những cái bước chân tình nguyện của em đã để lại nhiều dấu ấn trên mảnh đất này. Mỗi lần đến thanh chương thì em đã cảm nhận được cái sự thay đổi ngỡ ngàng đó. Và khi nghe bài này thì em đã hiểu được sự đổi thay của mảnh đất này. Đó chính là cái sự cần cù, chịu thương, chịu khó của những người trên mảnh đất thanh chương. Và cũng như là niềm nhớ thương của những cái con người xa quê. Cái tình cảm đó của người thanh chương xa quê có thể là xa về khoảng cách, nhưng mà họ luôn gần với trong trí nhớ, trong tâm tư, càng khắc khoải càng muốn về. Và có lẽ chính điều đó đã khiến cho bài hát trở nên xúc động và dễ đi vào lòng người hơn. Một miền quê năm xưa bao gian khó, đã lớn lên rồi trong nỗi ước mong. Những người con thanh chương yêu dấu luôn vẫn sâu nặng tình nghĩa quê hương, xây nên cầu dung mang bao nhiêu kỷ niệm, nỗi yêu thương từng đêm họ trên bên cho ánh sáng nhà thầy mẹ làm quen. Ta thương nhau rồi hết giận lại ca mảnh đất thầm nghĩa tình. Anh hãy về đây quê mình thương lắm, để vì phương vải đem gọi mùa trắng lên, để câu hát giao duyên nên nghĩa nên nó tình. Dù ai đi sông răng xuôi về sông Lam, để anh lên đo rạng, để em xuống chợ cơm, bát nước chè xanh đong đầy nỗi nhớ, để nhụt càng mặn càng đậm tình quê hương, để con gái thanh chương chúng nghĩa chúng mơ tình, để câu hát quý vị và các bạn, nghĩa tình thanh chương được cấu trúc hai đoạn đơn, dường như câu chuyện về tình yêu của tác giả với quê hương vẫn chưa thể gói trọn trong đó. Nhưng bấy nhiêu thôi, người nghe cũng có thể cảm nhận được tình quê thiết tha đang thao thiết chảy trong huyết quản của những người con xa quê. Nghĩa tình thanh chương, tiếng tâm tình với quê hương của một người mà có sức truyền lan đến trái tim của muôn người, làm nên chất men say để có ngại chi nắng gió mà nỏ về. Ca khúc này nếu các bạn nghe thì các bạn sẽ cảm nhận cái thú vị đậm đà cái âm hưởng dân ca xứ Nghệ. Nghe nó ngọt ngào sâu lắng với một cái giọng hát quê hương.
của quê hương, thì chúng ta cảm thấy rằng cái bài hát này nó đi vào lòng người. Về âm nhạc mà nói á, thì đây là bài hát chia làm hai đoạn. Đoạn một thì với cái tự tình của những cái giai điệu nhẹ nhàng, sâu lắng, nói về quê hương. Đoạn sau là một cái cao trào ở câu đầu, thì làm cho âm nhạc cái bài hát này nó càng sáng lên, một cái đất Thanh Chương cũng càng ngày càng tươi đẹp lên. Nhạc sĩ Xuân Hòa và tác giả thơ Nguyễn Đình Trường đã truyền tải hết nỗi niềm của người đi xa với quê hương yêu dấu. Niềm xúc động, tự hào, cả sự đổi thay bất biến của quê mình bởi những ngôn từ mộc mạc mà tinh tế cô đọng. Nó như được chất lọc ra từ sự trải nghiệm dồn nén suốt mấy mươi năm xa quê của anh, mấy mươi năm đổi mới của quê hương. Lời thơ ấy của Nguyễn Đình Trường lại được sự chắp cánh dân ca Ví Dặm và chút dân gia đương đại được nhạc sĩ Xuân Hòa và giọng ca của ca sĩ Quế Thương chắp cánh đã mang tới cho người nghe một cảm nhận vừa gần gũi, thân quen, vừa mới mẻ, lạ tai, thú vị bởi thủ pháp nghệ thuật tạo nên những nốt thăng bất ngờ tạo cho ca khúc có cao trào dồn nén, lại có lúc mượt mà, sâu lắng, xa xiết như nỗi nhớ mong quê của người đi xa. Thank you.
thầm nghĩa tình. Anh hãy về đây quê mình thương lắm, để vì phương vài đêm gọi mùa trắng lên, để câu hạt giáo duyên nên nghĩa nên nó tình. Dù ai đi ngược, dù ai về xuôi, dù có bốn ba khắp bốn phương trời, đặt thanh trương mân răng mà quên được như nước sông răng xuôi về sông Lam, để anh lên đo rạng, để em xuống chợ Côn, bát nước chè xanh đong đầy nỗi nhớ, để nhụt căng mặn căng đậm tình quê.